Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. À, cái này là hơi bị căng nữa các anh chị. Theo những gì mình có được thì hiện tại là đã có 19 bang là phải ở nhà toàn bộ rồi các anh chị. Trong đó Washington, rồi California, Minnesota, rồi Illinois, rồi Ohio, New York, quá trời luôn. Texas thì là có city thì cấm, có city thì không, là những đã có 19 bang như vậy ở nhà rồi các anh chị. Thì ờ, mình có một người nguồn tin mà người người đó là cũng khá, thực sự là đưa tin khá thân quen. Thì chị đó nói rằng là khi mà được lệnh phải ở nhà thì có một cặp vợ chồng ôm nhau khóc các anh chị. Đó là bạn thân của chị. Và đây cũng là một cái tình trạng thật sự đang diễn ra ở Mỹ, hầu hết các gia đình các anh chị. Ở Mỹ là một cái quốc gia mà phải nói rằng là làm để trả nợ là chính, cho nên họ buộc phải đi làm. Một nguyên tắc là mở cửa, như Tổng thống Donald Trump cũng đã phát biểu trong cái bài phát biểu của ông vào ngày 23 giờ rồi các anh chị, 23 tháng 3 giờ rồi. Ông trong cái buổi mà ông nói chuyện về vấn đề là sẽ triển khai cái việc mà thử nghiệm cái thuốc để trị Covid cho những người New York á. Thì ông có nói là tại vì quốc gia Mỹ là quốc gia tạo ra để được phải mở cửa, phải hoạt động. Mà nếu chừng lại như vậy là không phải quốc gia của Mỹ, là cái nhất. Cái thứ hai là chắc chắn như vậy là rõ ràng cho thấy rằng là những người ở đây mặc dù là phương tiện đầy đủ tất cả, nhưng tất cả mọi người đều phải mượn nợ các anh chị, đa số là vậy. Nhất là những người Việt mình sang đó thì đa số là phải mượn nợ các anh chị. Thì khi mà cái thông báo mà mọi người phải ở nhà thì đồng nghĩa với việc là tiền bạc, tiền ăn, tiền uống và tiền phải trả nợ hàng tháng. Ví dụ như có những anh chị mà có thẻ xanh rồi đó, ví dụ đi tiền thuê đi, thuê nhà đi, thì cũng một tháng cũng phải là, không gia đình, chưa lập gia đình đó, thì cũng phải một tháng cũng mất mấy trăm đô tiền thuê nhà. Ăn uống không, nói chung là để được sống được thì phải mất ít nhất 1.500 đô các anh chị. Mà nếu ngồi không á, thì tiền đâu đó, ngồi như vậy thì tiền đâu. Huống hồ chi là những gia đình mà có con cái thì cái việc mà ăn uống và chi tiêu á, với lại cái nhà, thường những người mà đã có lập gia đình rồi thường sẽ mua nhà với cái ký ước là thường mình chỉ bỏ ra ít tiền thôi, nhưng mà đa số là phải trả dần mấy chục năm các anh chị. Thì như vậy thì một tháng họ phải trả tiền nhà thuê, rồi phải trả bill, tiền điện, tiền nước, tất cả mọi thứ đó. Mà trong khi đó chi phí thì không có. Mà ở Mỹ thì không phải như ở Việt Nam đâu. Phải ở Việt Nam có chạy gì nhà ở cũng được, chạy gì ai đó ở cũng được, không có các anh chị. Thường không có như vậy. Bốc quá từ ở Việt Nam mới bốc quá về nhà mẹ không. Nhưng mà ở Mỹ thì không phải như vậy. 18 tuổi là phải chịu trách nhiệm rồi các anh chị, cho nên là cái việc mà mình về chưa chắc là được ha, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cũng có thể là cái ý thức họ cao, họ phải chịu trách nhiệm, cho nên là việc mà kéo xe là ra đường nằm ngủ các anh chị. Nhà mà kéo tới kéo đi là xong, coi như là ra đường nằm ngủ các anh chị đó. Và cho nên là có những người bạn của cái bạn mình là ôm nhau khóc các anh chị, vì nhà hai đứa con, rồi hai vợ chồng với một người lớn tuổi nữa, mà bây giờ là sút đau luôn, nghĩa là ở nhà ngồi chơi thì dường như là mất thu nhập hết cả hai vợ chồng. Mà hiện tại cái gói viện trợ cho người dân á, thì vẫn chưa được thông qua, còn thượng viện rồi tới nghị viện nữa, thượng viện rồi tới hạ viện nữa các anh chị. Cho nên là
nó bây giờ là chưa biết được. Nếu mà nhanh lắm thì cũng phải 2-3 ngày nữa thì mới rõ được ràng được các anh chị. Thì vậy là như vậy thì phải nói là, và còn phải liên quan tới vấn đề là không phải là người nào cũng nhận được tiền đâu các anh chị, người nào cũng nhận được đều nhau hết đâu. Ví dụ như cái người có thu nhập cao thì dựa vào cái mức lương, người thu nhập cá nhân á, người mà chưa lập gia đình á, thì thu nhập khoảng bao nhiêu một năm á, thì mới cho nhận. Còn nếu mà vượt qua cái ngưỡng đó thì coi như là không có được hỗ trợ đồng nào hết đó. Rồi còn nếu mà đã có gia đình rồi thì họ tổng cái tiền đó thành hai, mặc dù là có thể là với cái văn hóa ở cái người châu Á là người chồng đi làm thì người vợ ở nhà đó, hay là làm một công việc phụ để phụ nhà các anh chị đó, chứ thường không phải là mạnh ai nấy làm, ít lắm. Còn thường mình ở nước ngoài thì người này đi làm người kia đi làm, buộc phải như vậy. Còn với cái văn hóa châu Á thì thường người lớn tuổi sẽ ở nhà chăm cháu gì đó, ABCD gì đó. Thì như vậy, mặc dù là vậy thì người ta vẫn tính nha các anh chị. Vợ chồng thì mình nghe nói là tính theo cái riêng là phải cộng ra cái mức đó, rồi phải cộng lại, mặc dù là có người vợ có ở nhà nữa cũng phải tính. Cho nên là cái mức mà thu nhập đó thì mới được hưởng cái khoản trợ cấp đó. Nó thật là đúng là căng. Vậy thì bây giờ một câu hỏi rất là lớn đối với những anh chị sắp tới, giờ hiện tại là 19 bang rồi, và đương nhiên sắp tới sẽ có những bang tiếp tục ở nhà toàn bộ nữa các anh chị. Thì cái đây là một gánh nặng rất là lớn, và nếu mà chỉ cần trì trệ mà số bệnh nhân mà không lại tăng như bây giờ thì cái này là một câu hỏi, phải nói là một bài toán hóc búa cực kỳ. Và đương nhiên một cái ông khổng lồ của nền kinh tế trên toàn thế giới mà bị bệnh thì chắc chắn những cái nền kinh tế khác cũng sẽ bị ảnh hưởng các anh chị. Điều đó là điều dĩ nhiên rồi. Và bây giờ là đang ở trong những cái giai đoạn mà thật sự là những ông lớn, những cái công ty lớn là đã bắt đầu có những chính sách gọi là gì thắt chặt nhân sự các anh chị. Đó đã có rồi các anh chị. Chẳng hạn như Apple là đã đóng cửa rồi. Apple là các cái store của nó là đã đóng cửa. Amazon cũng có một số khu vực cái store của nó cũng đã đóng cửa rồi các anh chị. Hiện tại ở trên nước Mỹ là là đã đóng cửa hết các anh chị ha. Thì đó là lý do vì sao mà theo Pháp Huy thấy rằng là rất là căng. Thôi thì hy vọng là với cái sự thử nghiệm mà vừa rồi của chính phủ Mỹ trên những người bệnh ở tại New York thì đây quả là rất là cầu nguyện, mình sẽ cầu nguyện cho ơn trên giúp người dân New York, những người bệnh thử nghiệm sẽ được khỏe mạnh trở lại. Mình không dám nói trước điều gì, nhưng mà theo một số cái đánh giá mà ở tại nơi đó thì cho thấy rằng là đã có những cái tín hiệu đáng mừng trên những cái vừa rồi của những người thử nghiệm trong đợt vừa rồi các anh chị. Là cái thứ nhất, nhưng cũng có những cái chắc chắn nó sẽ không như thành công đâu, không thành công nhiều. Bây giờ chỉ mọi thứ đều phụ thuộc vào vào người bệnh, vào đề kháng của người bệnh và cái sức lực. Cái vấn đề là hiểu rõ về vấn đề cái con virus này đó. Nhưng mà có một tin vui nữa là hiện tại người Đức cũng đã thử nghiệm. Và các anh chị cũng có thể thấy trên cái trang của Đức cho thấy rằng là đã thử nghiệm một số đồng dạng cũng dạng loại thuốc giống như vậy ha. Và đương nhiên hôm nay các anh chị cũng có thể lục lại xem coi thử là
ở trên trang Dân trí vẫn còn cái bài viết là pháp để thử nghiệm thành công cùng với cái thành phần thuốc, cái loại thuốc như vậy trên những người bệnh Covid, và đương nhiên là chắc chắn rằng là 6 người đó đã được phục hồi, và đương nhiên đã có một bài báo cáo về thành phần như vậy. Thì mình rất là hy vọng là nước Mỹ cũng thử nghiệm đợt này sẽ có kết quả cao. Mình tin rằng là sẽ có một kết quả rất tuyệt vời. Mình rất là hy vọng và có niềm tin, mình đặt niềm tin rất lớn vào cái vấn đề thử nghiệm này. Vì theo mình thì ông Trump ổng không phải là người dại, và ông Trump cũng không phải là cái người tàn nhẫn các anh chị. Ổng là một người mà thực sự là khi mà ổng nói cái gì đó thì mình tin rằng là ổng phải có một cái cơ sở vững chắc. Bởi vì bên sau ổng là những đội ngũ chuyên gia bác sĩ rất giỏi, phải nói là giỏi nhất thế giới luôn. Cho nên là khi ổng nói gì đó, ổng không phải là người bác sĩ, cho nên chắc chắn ổng phải có sự tư vấn trợ tá của hàng đầu chuyên về bên y tế. Cho nên ổng mới dám một quyết định như vậy. Bởi vì trong cái mà mình thấy thông tin đưa là gọi là một cái cuộc thử nghiệm, nhưng mà nó đề là gì, off level, có nghĩa là ở CDA họ chưa có nghĩa là cái việc này nếu mà muốn mà phải là thuốc chữa thì phải qua trên là CDA, là cái chỗ mà quyết định cho phép là thuốc đó có phải được chữa bệnh hay không. Còn ở CDC thì là cái chỗ mà trung tâm mà quyết định thành phần thuốc có độc hại gì đó, hay là thực phẩm dinh dưỡng liên quan tới thực phẩm là dinh dưỡng của con người đó. Những trung tâm đó là những người mà thường là một loại thí nghiệm ở phòng thí nghiệm, xong rồi đưa qua đi CDC, họ coi thử là phải trải nghiệm bao nhiêu lần đó, số lượng người là bao nhiêu, trên các mẫu đó họ thấy là chuẩn cho phép được thì bắt đầu mới tiếp tục đưa qua CDA, họ kiểm tra một lần nữa, rồi họ test nữa, rồi họ mới quyết định, bên đó họ quyết định. Nhưng bởi vì cái tính cấp bách như thế này, cho nên là vì hiện tại vẫn chưa, cái công văn mà CDA chưa thấy. Nhưng mà theo một cái nguồn tin trên White House thì ở trên trang báo cũng đã ghi rồi, là nghĩa là CDA, cho nên là ông tổng thống ông Trump ông mới ghi là đây là cuộc thử nghiệm chứ không phải là chữa trị các anh chị lưu ý là vậy. Cho nên nhưng mà cái số lượng thử nghiệm nghe nói là rất là lớn, vì ông chỉ thấy ông thông báo là có 750.000 viên thuốc về thôi cho nên là cái khả năng này là rất là lớn, chứ không phải không thể thử nghiệm trên vài chục người được Thì mình rất là hy vọng, mình tin rằng là, và đương nhiên là sẽ hy vọng là sẽ có một kết quả khá mỹ quan, gọi là khá, và cái này là gọi là gì, cái đợt này mà nếu mà phải gọi là, nếu mà đây một ván bài của ông Trump, nếu mà không ấy thì coi như là toàn nước giờ New York là cái chỗ mà để quyết định thắng thua trong cái trận bài này của ông Trump các anh chị. Thì mình cũng rất mong là, hy vọng là ông Trump không thua trong ván bài này, thì ổng mà không thua thì thì thế giới cũng sẽ gọi là sẽ có được cái công thức đó mà chữa. Chứ còn nếu mà coi như là tiêu thì mình cũng gọi là thế giới cũng sẽ bị ảnh hưởng theo các anh chị. Vậy thì mình cũng phải cầu nguyện, thực sự là cầu nguyện, không phải gì đó là nước Mỹ, nhưng mà cái đó là mình thấy rằng đó là tình hình chung, nó ảnh hưởng rất lớn. Một ông khổng lồ của thế giới mà hắt xì thì đương nhiên những người khác sẽ bị ảnh hưởng thôi đó. Vậy là rất là mong cái cuộc thử nghiệm này nó là thành công một cái là tuyệt vời lắm các anh chị. Là mình phải, người dân của mình, trước tiên là người dân Mỹ sẽ thoát qua được cái nạn này, và đương nhiên những người ở những quốc gia khác sẽ học hỏi cái công thức này và sẽ để cứu chữa được. Rất là mong cái cuộc thử nghiệm này thành công. Rồi mình chia sẻ đến các anh chị những cái thông tin mà hiện tại nước Mỹ đang vướng phải rất là mong thực sự có một tin vui sắp tới trong tuần tới Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn.